Chỉ trong 10 phút, toàn bộ vùng trời phía Nam Việt Nam sáng rực như ban ngày. Một vụ hiểu lầm radar đã biến mũi Cà Mau thành tâm điểm của cơn bão đạn khốc liệt nhất trong lịch sử khu vực. Không có lời tuyên chiến, không có cảnh báo trước, chỉ có tiếng còi báo động vang lên giữa làn sương mù và những vệt sáng lao vút trên bầu trời. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bước vào chiến dịch mũi Cà Mau ngày bão đạn. Một kịch bản giả định nhưng chân thực đến rợn người. Từng phút, từng giây sẽ tái hiện lại cách một sai sót nhỏ có thể khiến cả khu vực rơi vào hỗn loạn. Nếu bạn yêu thích những video phân tích chiến lược và những kịch bản quân sự đầy kịch tính như thế này, hãy bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Giờ thì, hãy cùng tôi bắt đầu hành trình đi qua trận chiến ấy thôi nào. 4 giờ sáng, bầu trời phía cực Nam Việt Nam vẫn chìm trong màn sương dày đặc. Từ trên tháp radar của trạm cảnh giới mũi Cà Mau, ánh đèn vàng leo lét hắt lên những gương mặt căng thẳng của kiếp trực. Ngoài kia, biển lặng không một con sóng lớn, nhưng trong lòng mỗi người lại cảm thấy rõ rệt điều gì đó bất thường. Âm thanh quen thuộc của radar xoay vòng vang lên đều đặn. Mỗi vòng quét phát ra một tiếng kêu khô khốc, vọng qua căn phòng điều hành chật hẹp. Những màn hình màu xanh hiển thị hàng trăm đốm sáng nhỏ di chuyển lặng lẽ trên biển. Trong số đó, 3 tín hiệu vừa xuất hiện khiến cả kiếp trực chú ý. Chúng không giống tàu cá, cũng không có tần số phát đáp thông thường. Một trung úy trẻ cúi sát màn hình, giọng run nhẹ, báo cáo, phát hiện vật thể bay thấp, hướng di chuyển từ Tây sang Đông, tốc độ khoảng 700 km/h. Người chỉ huy đứng bên cạnh khẽ gật đầu, ánh mắt không rời màn hình. Ông bình tĩnh ra lệnh, tiếp tục theo dõi, không được mất dấu. Chuyển dữ liệu lên trung tâm Cà Mau ngay lập tức. Ở trung tâm chỉ huy, cách đó vài chục km, những bản đồ điện tử dần sáng rực lên. Hệ thống mạng liên kết với các đài radar ven biển bắt đầu so sánh dữ liệu. Một đường di chuyển hiện rõ, cắt ngang khu vực chồng lấn mà hai nước vẫn còn tranh cãi suốt nhiều năm. Không khí trong phòng bỗng đặc quánh, không ai nói gì, chỉ có tiếng máy in, tiếng radio và tiếng quạt chạy rì rì. Bên ngoài cửa kính, những giọt sương sớm trượt dài trên lớp thép. Một sĩ quan bật đèn bàn, đôi mắt thâm quầng sau nhiều giờ trực liên tục. Ông nhìn về hướng biển, nơi ánh đèn mờ nhạt của giàn khoan xa xa vẫn chớp tắt. Cảm giác bất an cứ dâng lên trong lòng như một cơn sóng ngầm. Từ phía Thái Lan, cùng thời điểm ấy, hệ thống radar mới được lắp đặt gần sông Kla cũng đang ghi nhận tín hiệu tương tự. Bên đó, những đốm sáng di chuyển trên màn hình cũng bị hiểu nhầm là vật thể lạ xâm nhập. Hai bên, hai hệ thống, hai đội ngũ đều đang căng người trước những vệt sáng không ai xác định được. Gió biển bắt đầu mạnh dần, cột anten rung lên khe khẽ, phát ra tiếng kêu rít trong không gian trống. Ở tầng cao nhất của tháp radar, người lính trực ca nhìn ra xa, nơi chân trời chỉ còn lại một dải sáng nhạt. Anh nghe rõ tiếng tim mình đập, xen lẫn tiếng sóng vỗ đều đều. Tất cả vẫn yên ắng, nhưng yên ắng đến mức đáng sợ. Ở phòng chỉ huy Cà Mau, tướng trực ban bước đến bàn tác chiến. Ông hạ giọng, giữ yên lặng vô tuyến, theo dõi sát mục tiêu, không hành động khi chưa có lệnh. Một câu ngắn, nhưng đủ để tất cả hiểu rằng tình hình không còn là bình thường. Bên ngoài, bầu trời phía đông dần sáng, ánh bình minh yếu ớt chiếu qua khung cửa, phủ lên bản đồ điện tử ánh màu xám bạc. Những chấm sáng vẫn còn đó, di chuyển chậm nhưng ổn định. Không ai biết rằng chỉ vài phút nữa thôi, chúng sẽ trở thành nguyên nhân khiến cả vùng trời phía Nam bốc cháy. Âm thanh radar vẫn vang đều, từng nhịp như tiếng đồng hồ đếm ngược. Mỗi vòng quét, mỗi đốm sáng nhấp nháy là một lời cảnh báo lặng lẽ. Trong căn phòng nhỏ, không ai nói chuyện nữa. Họ chỉ nhìn vào màn hình, chờ đợi tín hiệu tiếp theo, với cảm giác nghẹt thở giữa ranh giới của hòa bình và chiến tranh. Cà Mau, bình minh hôm ấy không còn yên bình như bao ngày khác. Tín hiệu trên màn hình nháy liên tục. Trong phòng điều khiển, đèn báo màu đỏ bật lên theo chu kỳ, phản chiếu trên mặt kính. Tin nhắn tự động từ hệ thống phòng không báo về một chùm phản xạ mạnh ở tọa độ vừa quét. Thời gian co cụm lại mọi thao tác phải nhanh và chính xác. Giọng trong radio vang lên ngắt quãng, có phần gấp gáp. Trung tâm Cà Mau nhận tín hiệu, xác minh loại mục tiêu ngay. Một giọng khác đáp lại, tầm cao thấp, tốc độ cao, khả năng là máy bay chiến đấu. Những câu lệnh ngắn, dồn dập như nhịp một trái tim đang đập nhanh. Trên bàn, vài người bật máy tính, kéo bản đồ điện tử, so sánh tọa độ, dò tín hiệu phụ trợ. Ở phía phòng chỉ huy, tay một sĩ quan già run nhẹ khi lấy tay chạm vào nút kích hoạt chế độ sẵn sàng. Một ngón tay khác nén hay lại, sẵn sàng bấm phím phát lệnh. Không phải vì bối rối, mà vì hiểu rõ mỗi quyết định lúc này có thể thay đổi mọi thứ. Ông nhìn đồng hồ, nhìn các con số trên màn hình, rồi thở nhẹ. Chuẩn bị khai hỏa theo quy trình 3 bước. Không được bắn nếu chưa xác định rõ.
Lệnh được truyền xuống bằng giọng cứng rắn, nhưng có vẻ cố giữ bình tĩnh. Trên băng ghế bên cạnh, Trung úy trực cầm tay micro, đọc to danh sách mục tiêu, tốc độ, hướng di chuyển. Tiếng radio phản hồi nhanh, xác nhận 1, 2, 3 mục tiêu. Tất cả chuyển động theo hướng Đông Bắc, tầm bắn hiện tại 25 km. Câu chữ ngắn gọn không một từ thừa, mỗi chữ một ý, mỗi ý một nhịp. Cùng lúc, ở phía bên kia biên giới, những tín hiệu tương tự khiến kỹ thuật viên Thái Lan lo lắng. Trạm radar ven biển của họ đã chạy ở chế độ nâng cao sau đợt thử nghiệm gần đây. Khi màn hình hiện lên những vệt di chuyển khả nghi, nhân viên bên đó cũng bắt đầu quy trình kiểm tra khẩn. Trong vòng vài phút, hai bên đều có cùng cảm giác. Một kẻ lạ xuất hiện trên rìa vùng kiểm soát. Không khí trong phòng điều khiển như bị ép chặt. Các màn hình phụ chiếu lên ánh sáng xanh lạnh. Kim đồng hồ tiến vội. Một chuẩn úy dựa vào bàn, tay chấm nhanh vào bảng điều khiển, gửi tín hiệu chính xác lên trung tâm. Đã gửi yêu cầu xác minh qua kênh ngoại giao. Nếu không có phản hồi trong 20 giây, thực hiện bước tiếp theo. Lời nói như hẹn giờ một quả bom vô hình. Bàn tay của người ra lệnh di chuyển nhanh hơn bao giờ hết. Một nút được đẩy, một cần gạt nóng, đèn chuyển từ vàng sang đỏ. Tín hiệu công tác hỏa lực bật chế độ nóng. Các toán trực thời gian thực tập trung từng giây một. Mắt dán vào các vạch trên màn hình. Miệng phát ra những con số, những tọa độ. Rồi tiếng còi báo hiệu ngắn vang lên trong khoảng. Kích hoạt hỏa lực vào mục tiêu cấp 1. Đếm ngược 5, 4, 3. Giọng sĩ quan cứng như thép. Các thao tác diễn ra trong trật tự. Khóa mục tiêu, bật hệ thống dẫn bắn, nhả nút khởi động. Mọi thứ diễn ra nhanh, đều theo kịch bản đã luyện nhiều lần. Nhưng lần này cảm giác khác. Có một sự ngờ vực len lỏi trong từng hành động. Một loạt ánh sáng lóe lên ngoài khơi, như những chiếc cuống sáng cắt qua màn mây. Sóng xung kích từ phát bắn làm rung kính cửa sổ. Tiếng vọng như một chớp, một tiếng nổ ở xa, không rõ hình dạng nhưng đủ để mọi người đứng bật dậy. Màn hình hiện vệt mục tiêu bị trúng, sau đó mất tín hiệu. Trong giây lát, mọi thứ lặng yên, chỉ còn tiếng máy và hơi thở. Sau đó, radio lại vang lên những giọng nói hoảng hốt, báo cáo mục tiêu bị hạ hay mất liên lạc, yêu cầu cập nhật vị trí phi công. Mọi người bắt đầu chạy theo quy trình cứu hộ, nhưng trước mắt là một thực tế. Bước ngoặt đã xảy ra. Tiếng nổ đầu tiên vừa châm ngòi cho một chuỗi phản ứng khó có thể kiểm soát. Không ai ở đó vui mừng. Họ chỉ nhận ra rằng một quyết định trong vài phút trước đã kéo hai lực lượng vào vòng xoáy mà không có thời gian để suy nghĩ. Đèn đỏ vẫn nhấp nháy trên bảng điều khiển, như nhắc rằng tình huống chưa qua và mọi hành động tiếp theo đều có thể làm thay đổi số phận của nhiều người. Cánh cửa buồng lái khép chặt, ánh sáng màn hình HUD lóe lên xanh. Phi công cúi sát, mắt dán vào vạch mục tiêu. Tiếng máy gầm, trái tim đập nhanh, nhưng hành động vẫn lạnh lùng. Có kỷ luật. Trên màn hình radar, chữ lock hiện rõ. Một tiếng bíp dồn dập, đó là dấu hiệu của việc đã bị khóa mục tiêu. Phi công ra lệnh cho trợ lý tăng công suất, bắt đầu theo dõi góc vào. Máy bay đổi hướng đột ngột, nghiêng thân, cắt gió. Những vòng quay G khiến cơ thể ép vào ghế. Mỗi động tác đều được tính toán, không có chỗ cho sai sót. Chuyển cảnh về sở chỉ huy, bản đồ điện tử hiển thị từng vệt di chuyển. Áo xanh của chỉ huy nheo mắt trước hàng loạt tọa độ. Ông hét ngắn, báo cáo vị trí phi đội ngay. Radio trả lời dồn dập, thông tin được lọc phân loại. Mọi quyết định trong khoảnh khắc phải dựa vào thông số lạnh lùng của máy móc. Quay lại buồng lái, phi công phát hiện tên lửa đối phương xuất hiện phía sau. Áo khoác siết chặt, anh gạt cần điều khiển cho máy bay lăn trái rồi đánh gấp phải. Phóng chaff và flare, ánh sáng lửa nhỏ bắn ra phía sau như hoa. Tên lửa rẽ tìm lân cận, một tiếng nổ xa vọng lên. Trận không trung bắt đầu biến đổi thành một vũ hội của ánh sáng và khói. Không chiến không chỉ là sức mạnh, nó là toán học trong chuyển động. Người lái phải tính toán góc né tránh, ngưỡng chịu lực, thời điểm phóng tên lửa. Họ tìm góc bắn tối ưu, tránh vùng phòng không đối phương, đồng thời giữ độ cao phù hợp để không bị mất địa hình. Trong tích tắc, quyết định này có thể giành mạng sống hoặc mất đi ưu thế. Radio liên tục, tiếng sóng vỡ vụn. Các phi công gọi vị trí, báo cáo tình trạng máy bay, thông báo mục tiêu bị khóa hay mất dấu. Những câu ngắn, đi thẳng vào trọng tâm, không có thời gian cho lời hoa mỹ. Mỗi câu lệnh như viên đạn định hướng cho cả đội hình. Ở sở chỉ huy chiến đấu điều chỉnh chiến thuật tổng thể. Ông ra lệnh chuyển một đội ở phía cao nhằm cắt đường rút của đối phương, một đội khác áp sát để đánh chặn. Bản đồ động thay đổi từng giây. Hệ thống phòng không đất liền bật chế độ giám sát tăng cường. Các radar phụ mở rộng tần số tìm kiếm. Mạng lưới cảm biến như một bộ não tập thể, cố gắng đoán bước đi tiếp theo của đối phương. Trở lại không trung, một phi công Việt Nam bắn pháo sáng để che mắt rồi bất ngờ lao xuống, đổi hướng. Một Gripen đối phương nhận lệnh bám theo. Cuộc rượt đuổi diễn ra giữa mây và nắng, chớp lóe xanh đỏ, tiếng kim loại va chạm từ xa, tiếng động cơ rú giòn, cảnh tượng hỗn loạn mà vẫn có trật tự của chiến đấu nghề nghiệp. Một tên lửa dẫn đường được phóng, máy tính trên khoang tính toán quỹ đạo. Phi công canh thời điểm, nắm tay trên cần điều khiển, chờ câu lệnh phóng. Khi lệnh được nhấn, một vệt sáng lao đi.
Đó là khoảnh khắc giao thoa giữa kỹ thuật và bản năng. Mục tiêu được đánh trúng, sau đó mất liên lạc. Nhưng trong không chiến, không phải lần nào đòn đánh trúng cũng đồng nghĩa chiến thắng. Đó chỉ là một bước trong chuỗi diễn biến. Phía sở chỉ huy báo cáo, một máy bay đối phương mất dữ liệu, khả năng rơi. Niềm vui ngắn, ngủi hiện lên khuôn mặt đồng đội. Ngay sau đó bị che lấp bởi ý thức trách nhiệm. Họ biết rằng trận đấu chưa kết thúc. Các lực lượng dự bị đã được đặt trong tình trạng sẵn sàng. Nhịp câu giảm dần. Các phi công xoay về căn cứ, tiếp dầu, kiểm tra hư hỏng. Trên không còn những vệt pháo sáng dày đặc, chỉ còn những đốm khói nhẹ nhẹ tan vào mây. Nhưng không khí vẫn nặng. Trận không chiến chỉ mới khởi đầu. Người sống sót trở về với mồ hôi và ánh mắt kiệt quệ, mang theo những quyết định vừa đưa ra trên không trung. Trong khoảnh khắc tĩnh lặng ấy, sở chỉ huy và buồng lái đều nhận ra điều giống nhau. Cuộc chiến trên trời không phải là khoe sức mạnh cá nhân, đó là một chuỗi hành động phối hợp, nơi mỗi con người, mỗi thao tác, mỗi dữ liệu đều góp phần viết nên diễn biến của cả trận. Và chiều hôm đó, bầu trời phía Nam đã nhiều lần chứng minh điều đó bằng tiếng nổ và ánh sáng. Khi trận không trung hạ nhiệt, tâm điểm chuyển nhanh xuống mặt biển. Từ xa, hạm đội hộ vệ của Việt Nam cắt sóng tiến ra. Những mũi tàu nhọn làm gợn nước trắng lớn. Trên bung, đèn tín hiệu nhấp nháy, thủy thủ làm việc theo kịch bản đã luyện. Tàu hộ vệ lớp Gepard lướt đều. Hệ thống radar hàng hải quét liên tục, tầm quét khoảng vài chục km. Cùng lúc, tàu tên lửa Monia giữ vị trí ở mạn trái, sẵn sàng khai hỏa tên lửa chống hạm. Phía đối diện, hạm đội Thái Lan điều động một tàu tuần tra cỡ trung và một vài tàu hộ vệ tốc độ cao. Cấu trúc đội hình hai bên hình thành nhanh. Khoảng cách ban đầu giữ ở khoảng 15 đến 20 km, đủ để cả hai bên có thời gian nhận diện và hành động. Trước mặt, bầu trời thấp còn sót vệt khói của những chiếc máy bay. Cảm giác quyền lực hiện hữu khi hàng loạt các hệ thống đồng bộ vận hành cùng lúc. Chiến thuật chuyển sang phối hợp không hải. Các radar trên tàu liên kết với radar trên không, chia sẻ tọa độ mục tiêu theo kênh dữ liệu bảo mật. Quy trình nhanh, xác nhận bức xạ radar, phân loại mục tiêu, điều động tên lửa phòng không nếu cần. Tàu hộ vệ Việt Nam bật chế độ tác chiến phòng thủ, hệ thống radar mảng pha quay quét ở dải trung tần, khởi động chế độ theo dõi liên tục. Sóng phản hồi hiện lên màn hình, vạch mục tiêu chuyển thành mũi tên đỏ. Khi một vệt sáng nghi của tên lửa chống hạm xuất hiện trên màn hình, cách khoảng 12 km, tình huống leo thang, thủy thủ trên tàu Monia lập tức thao tác. Hệ thống điều khiển hỏa lực khóa mục, tiêu, ống phóng tên lửa đối hạm, quay theo hướng bắn. Ở cùng lúc, tàu Gepard triển khai pháo 100mm bắn theo chế độ phòng không hỗ trợ. Tiếng nổ pháo giòn, sóng xung kích làm rung nhẹ cấu trúc kim loại. Phía Thái Lan không ngồi yên. Từ tàu tuần tra, họ phóng một loạt tên lửa hành trình tầm gần nhằm vào vị trí nghi ngờ chứa hệ thống radar Việt Nam. Vệt khói dài trên nền trời. Hệ thống phòng không trên tàu Việt Nam bật chế độ đánh chặn. Pháo tầm gần bắt đầu quay. Đạn bắn theo loạt để đánh chặn mục tiêu bay thấp. Màn không gian trước mặt rối loạn bởi ánh sáng và mảnh khói. Chiến thuật sonar và tác chiến dưới mặt nước cũng được kích hoạt. Tàu ngầm lớp Kilo của Việt Nam hoạt động trì miên. Sonar thụ động nghe tiếng động cơ đối phương. Khi nhận diện vật thể, di chuyển sâu hơn, chỉ huy ra lệnh cho tàu ngầm tiến hành đặt vị trí tấn công, nhưng phải đảm bảo an toàn cho tàu dân sự trong khu vực. Tiếng ping sonar như nhịp tim vọng xuống từ những độ sâu lớn. Việc phối hợp dữ liệu giữa không quân và hải quân quyết định nhiều. Khi một mục tiêu trên không được xác định là mối nguy, các tàu chuyển sang trạng thái phòng thủ cao hơn, mở rộng kênh radar để cảnh báo sớm. Việc này giúp giảm thiểu khả năng bị tấn công bất ngờ. Tuy vậy, trong điều kiện nhiễu điện tử và thời tiết xấu, nhiều lần tín hiệu sai làm cả hai bên phải cân nhắc mỗi lần bắn. Trận đấu trên biển có nét thô ráp hơn trên không. Ở đây, mỗi phát pháo, mỗi quả tên lửa phóng đi đều có thể gây hậu quả lớn cho hạm đội. Âm thanh đại dương phát ra tiếng gầm, tiếng loạt pháo vọng trên mặt nước. Vệt dầu loang dần hiện lên nơi một mục tiêu bị trúng và bốc cháy nhẹ. Thủy thủ trên tàu cứu hộ bắt đầu triển khai xuồng cứu nạn, trong khi các hệ thống tác chiến vẫn cảnh giác cao độ. Kỹ thuật chiếm ưu thế. Việc điều chỉnh tần số radar, chuyển đổi kênh liên lạc, sử dụng mồi bẫy và trap flare là những thủ thuật mà thủy thủ và phi công phải phối hợp nhịp nhàng. Đó là cuộc chơi giữa cảm biến và vật thể, giữa người vận hành và máy móc. Trận chiến hải không buổi sáng ấy cho thấy một điều rõ ràng. Khi công nghệ và con người hợp nhất, quy mô và quyền lực của trận đánh được nhân lên nhiều lần. Biển rộng, trời cao, nhưng hôm nay cả hai đều thuộc về chiến tranh. Tiếng ping sonar đều đặn như một nhịp tim in sâu vào bức tường thép của khoang tàu ngầm. Trong bóng tối, những con số trên màn hình hiện lên bằng ánh sáng xanh lạnh. Thủy thủ yên lặng. Mọi chuyển động trong khoang đều được tính toán, như một bộ máy được bơm căng đến tận cùng. Không ai nói nhiều. Mọi người nghe tiếng ping, đo khoảng cách, tính tốc độ mục tiêu, rồi trao đổi bằng những tín hiệu ngắn gọn. Tàu ngầm lặng lờ lướt dưới mặt nước, độ sâu đủ để tránh radar phía trên, nhưng vẫn trong tầm ảnh hưởng của hệ tác chiến chung. Từ trung tâm chỉ huy, lệnh tắt mở liên tục, hệ thống liên kết dữ liệu cập nhật vị trí hạm đội đối phương.
Thuyền trưởng cúi xuống bản đồ điện tử, tay chấm vào một vệt, mắt anh lạnh hơn lúc nào hết. Ông ra lệnh cho kỹ thuật chuẩn bị ống phóng. Không khí trong khoang như dây đàn bị siết căng. Thủy thủ ngồi cạnh ống phóng kiểm tra khóa an toàn, tay run nhưng chắc. Mọi thông số được kiểm tra lần cuối: góc phóng, tốc độ nước, quỹ đạo ước tính. Ngoài kia là vùng biển hỗn loạn. Trên bề mặt tàu tuần, pháo và hệ thống phòng không vẫn đang hoạt động. Ánh lửa lóe ra liên tục, nhưng dưới nước mọi thứ phải lặng yên, tinh tế và chuẩn xác. Lệnh phóng được truyền xuống trong 1 giây. Trong khoang, mọi hành động chậm lại theo cách biệt âm. Tiếng máy nhỏ hơn, tiếng người như vọng từ xa. Kỹ thuật viên ấn nút, ống phóng mở. Ngư lôi trượt ra khỏi khoang như một con cá sắt trượt khỏi bóng tối. Khi nó lao đi, nước xì ra ở khoang phóng, bọt trắng cuộn theo phía sau. Giọng kể giường như thu hẹp lại, nhấn vào từng chi tiết nhỏ. Ánh kim loại trên mình ngư lôi, vệt sóng mỏng tạo bởi đầu mũi. Hệ dẫn đường bật lên những lần chớp. Slow motion ở ngoài thật và trong tưởng tượng. Ngư lôi cắt nước, tốc độ tăng dần, vệt bóng kéo dài trên mặt biển. Trên tàu đối phương, radar phát hiện dấu hiệu bất thường, báo động vang lên. Từ nhiều góc độ, các máy tính trên tàu tính toán phản ứng, khóa mục tiêu, bật ống phóng mồi bẫy. Nhưng ngư lôi đã đi một quãng, đã quyết tâm tìm tới mục tiêu theo thông số đã lập trình. Khoảng cách rút ngắn nhanh chóng. Trong khoang tàu ngầm, mọi người nín thở, lắng nghe. Tiếng ping trở nên dồn dập hơn, như tiếng tim bị ép trong lồng ngực. Thuyền trưởng nhìn lên bàn điều khiển, đôi mắt khắc sâu trách nhiệm. Một bước sai, lầm, một thông số lầm lẫn có thể khiến mọi thứ thay đổi. Và rồi là khoảnh khắc va chạm. Không phải tiếng la hay hình ảnh hỗn loạn. Đó là một chớp sáng trên mặt nước, một cột khói, một vòng sóng lan rộng. Mặt biển rực sáng như pha lê bị đánh vỡ. Nước bật cao, ánh sáng phản chiếu tạo thành tấm màn lửa. Tàu đối phương mất ổn định, khói bốc lên. Hệ thống kể cả radar tắc ngắt. Trận địa trên biển chao đảo, tiếng còi báo động vang dội qua mặt nước. Cú nổ lớn nhất trận như xé toạc sự tĩnh lặng trước đó. Âm thanh lan truyền, làm rung động mọi cấu trúc thép. Sóng xung kích đẩy qua thành tàu, làm rạn nứt những tia sáng trên mặt biển. Trên bung, thủy thủ chen nhau theo quy trình khẩn cấp, triển khai đội cứu hộ, kiểm tra tình trạng tàu. Trên không, các máy bay trinh sát quay vòng, cố gắng nắm bắt hiện trường sau đòn đánh quan trọng. Trong khoang tàu ngầm, người ta thở dài, nhưng không phải là niềm vui. Họ biết giá của hành động này. Trận đánh đã lên tới đỉnh, và giờ đây hậu quả hiện rõ trên mặt nước. Hạm đội Thái chịu đòn đau, vùng biển trước mắt rực sáng bởi vụ nổ. Sóng dầu loang loang như vệt mực lớn trên bản đồ. Bầu trời thấp phủ khói, ánh mặt trời xuyên qua lớp mây, nhấn mạnh sự dữ dội của khoảnh khắc. Đây là lúc mọi chiến lược và quyết định trước đó được kiểm chứng bằng kết quả. Người chỉ huy trên tàu ngầm viết lên bảng báo cáo tóm tắt, mắt không rời màn hình. Trên bung tàu cứu hộ, người ta bắt đầu động tác cứu nạn. Trận đánh đã qua một bước ngoặt quyết định. Từ đây, mọi toán tính sẽ phải dựa trên thực tế mới. Một hạm của đối phương đã bị trúng đòn, và mặt biển này đã khác. Tiếng còi báo động vẫn vang đều, nhưng giờ đây, âm thanh đó bị lẫn với một thứ hỗn loạn khác. Tiếng động cơ gầm liên tục, tiếng sóng đập vào thành tàu, tiếng radio vỡ vụn rồi lặng yên. Sau những giờ giao tranh dồn dập, cả bên trên không trung lẫn trên mặt biển bắt đầu hiện rõ cảnh kiệt quệ. Trong buồng lái, nhiều phi công thở dốc, mồ hôi ướt đẫm áo phi công, mặt họ nhợt nhạt vì thiếu ngủ và áp lực liên tục. Một người ngồi dựa vào ghế, tay run khi tháo mũ, cố gắng nghe tin từ đồng đội. Radio chỉ còn nhận lác đác những mẩu thông tin. Vị trí, tình trạng, lệnh rút. Nhiều lần liên lạc bị mất giữa chừng, tín hiệu nghẽn. Có lúc chỉ nghe được những từ rời rạc rồi I am. Radar ở một số máy bay báo nhiễu, vạch mục tiêu rung lắc, làm cho phi công phải dựa nhiều vào kính chiếu hậu và trực giác. Trên các bung tàu, cảnh vật không khá hơn. Một tàu hộ vệ bị hư hỏng nặng, mạn tàu có vết cháy. Các cần cẩu chạy đồ cứu hộ hoạt động liên tục. Thủy thủ vừa sửa chữa vừa đối phó với cảnh báo mới. Một số hệ thống điện bị mất trong lúc nổ, khiến đèn trên tàu chớp tắt. Mạng lưới cảm biến cảnh báo liên tục những tín hiệu lạ, rồi lại IM. Tình trạng hỗn loạn kỹ thuật làm cho chỉ huy phải quyết định dùng phương án thủ công, điều khiển từng pha tác chiến bằng giọng nói thay vì hệ thống tự động. Phi đội tan rã dần. Những chiếc xuất kích ban đầu giờ trở về từng tốp nhỏ. Có chiếc hạ cánh khẩn cấp trên tàu sân bay, có chiếc mất liên lạc và hạ xuống ngoài biển nhờ cứu hộ. Một vài phi cơ không, còn khả năng chiến đấu phải cách ly, chờ sửa. Nhiều tổ lái mệt mỏi đến mức phải thay phiên. Phi công dự bị được gọi lên ngay lập tức. Cứ mỗi lần máy bay hạ xuống, đội ngũ kỹ thuật lại chạy đua với thời gian để tiếp liệu, thay phụ tùng, kiểm tra hệ thống điện tử trước khi cho xuất kích lại. Trung tâm chỉ huy liên tục cập nhật thông tin thiệt hại, số lượng mục tiêu bị tiêu diệt, số tàu bị hỏng, số phi công mất kết nối được đưa lên bản đồ. Các chỉ số khiến không khí trong phòng nặng nề. Một số sĩ quan trẻ trông như mặc nguyên bộ quần áo hành động suốt nhiều tiếng, mắt sâu quầng. Họ trao đổi bằng câu ngắn, quyết liệt, nhưng trong mắt vẫn lộ mệt mỏi.
Tình hình hậu cần trở thành bài toán đau đầu. Nhiên liệu cho phi đội đang giảm nhanh, số lượng đạn dược cần bổ sung gấp. Các tàu hậu cần phải vượt qua vùng nước còn tiềm ẩn nguy hiểm để tiếp tế. Việc tiếp dầu trên biển và tiếp đạn cho hỏa lực tốn thời gian và rủi ro, nhất là khi radar và liên lạc không ổn định. Điều đó buộc các chỉ huy phải cân nhắc giữ thế tấn công hay rút lui để bảo toàn lực lượng. Những tiếng nổ vẫn thỉnh thoảng vọng tới, như nhắc rằng trận chiến chưa hạ nhiệt, nhưng nhịp chiến đã chậm lại. Các đợt xuất kích không còn dồn dập như trước, thay vào đó là những pha phân tán, kiểm tra và củng cố. Phi công trở về, bước đi chậm rãi, mắt nhìn xa xăm. Thủy thủ lau những vết dầu loang, vá lại cánh cửa, sắp xếp lại dây cáp. Mọi người làm những công việc nhỏ bé nhưng cần thiết để giữ cho hệ thống còn vận hành. Vào cuối phần này, bầu không khí chuyển sang trầm lắng, tiếng động cơ giảm dần, sóng vỗ đều hơn. Cách giao tiếp ngắn gọn thay bằng vài câu thăm hỏi nhẹ nhàng. Mệt mỏi hiện hữu ở từng khuôn mặt. Họ đã chiến đấu, đã trả giá, và giờ là lúc nhìn lại. Trận chiến vẫn chưa kết thúc, nhưng giờ đây nó đã để lại dấu vết, lực lượng suy kiệt, cơ sở hạ tầng tổn hại, và một cảm giác sâu sắc rằng mỗi phút tiếp theo phải được cân nhắc cẩn trọng. Các lệnh được truyền xuống nhanh chóng, như một nhịp cầu nối giữa suy nghĩ chiến lược và hành động thực địa. Trung tâm chỉ huy quyết định tăng viện ngay lập tức. 2 phi đội dự bị được lệnh xuất kích, kèm theo một đoàn tàu hộ vệ và một tàu tiếp liệu. Quyết định không phải vì hiếu thắng, mà để khôi phục quyền kiểm soát không phận và bảo đảm an toàn cho lực lượng trên biển. Tổ chức lại đội hình diễn ra trong tiếng máy nổ và tiếng phát lệnh. Các tốp bay được sắp xếp lại theo cấu trúc mới. Một nhóm áp sát chuyên săn mục tiêu tầm thấp, một nhóm áp chế điện tử chịu trách nhiệm chặn liên lạc và gây nhiễu đối phương. Nhóm còn lại duy trì tầm cao để quan sát và hỗ trợ dẫn đường. Trên mặt biển, tàu hộ vệ di chuyển thành hàng buộc, khoanh vùng, bảo vệ tuyến tiếp tế, đồng thời mở các kênh radar phụ để tăng tầm quan sát. Mọi thay đổi đều có số liệu hỗ trợ, vị trí, khoảng cách và thời gian được tính toán chi tiết. Trong buồng lái, phi công dự bị được thông báo nhanh, họ tiếp nhiên liệu, kiểm tra hệ thống điện tử và lên đường. Không khí khác hẳn so với những giờ đầu. Ở đây có sự tự tin được tính toán kỹ, không phải hưng phấn bốc đồng. Các phi công trao đổi ngắn gọn về chiến thuật, giữ đội hình, bọc lót cho nhau, ưu tiên triệt hạ hệ thống phòng không di động của đối phương trước khi tiến sâu. Họ biết rõ rằng để chiếm lại bầu trời, cần phải tiêu diệt hoặc vô hiệu hóa mắt thần của kẻ thù trước khi lực lượng mới tiếp cận khu vực. Cảm giác vượt trội dần hiện lên. Hệ thống tác chiến điện tử của ta bắt đầu hoạt động mạnh hơn, gây nhiễu có chọn lọc, làm mờ các vệt mục tiêu giả trên màn hình đối phương. Lực lượng không chiến tận dụng lợi thế này, sử dụng đội hình đan xen để phá vỡ tuyến phòng thủ. Một loạt phi vụ phối hợp được thực hiện. Máy bay tác chiến điện tử đánh lạc hướng. Sau đó các tốp chiến đấu cơ tiến công ở góc bất ngờ, né khỏi các khu vực phòng không nguy hiểm. Trên mặt biển, các tàu hải quân của ta chủ động đẩy lùi các mảng tác chiến nhỏ của đối phương. Nhờ radar phụ và hệ thống phát hiện mục tiêu nhanh, tàu ta kịp thời kích hoạt chế độ phòng thủ, triển khai mồi bẫy và pháo tầm gần để ngăn chặn các đợt tấn công tiếp cận. Một vài tàu đối phương buộc phải lùi về điều chỉnh chiến thuật, tạo khoảng trống cho không quân hoạt động. Khoảng trống đó nhanh chóng được sử dụng để mở rộng khu vực kiểm soát. Những thắng lợi xuất hiện nhưng không ồn ào. Một máy bay đối phương mất năng lực tác chiến và rời khỏi trận địa. Một số tên lửa hành trình bị truy đuổi và đánh chặn. Tinh thần phi công và thủy thủ dâng lên nhẹ nhàng. Họ cảm nhận được mạch chiến đấu đã được khôi phục. Trên bung, những ánh mắt giao nhau như chia sẻ một niềm tự hào lặng lẽ. Đó không phải là khoảnh khắc ăn mừng, mà là sự thở phào chắt chiu. Tuy nhiên, cả chỉ huy lẫn kíp trực đều giữ thái độ thận trọng. Họ hiểu chiến thắng cục bộ không đồng nghĩa chiến tranh kết thúc. Mọi báo cáo được kiểm tra kỹ, hệ thống năng lượng được củng cố, hậu cần được ưu tiên chuyển đến khu vực nóng. Lệnh vẫn là phòng thủ chủ động, không được mở rộng hành động quá mức, tránh gây tổn thất dân sự hoặc làm mất kiểm soát tình hình. Chiến thuật phản công có tổ chức của ta cho thấy hiệu quả khi liên kết giữa không quân và hải quân được thực hiện nhịp nhàng. Dữ liệu từ radar trên không, sonar trên biển và trinh sát điện tử được hợp nhất trong một bản đồ động, giúp chỉ huy phản ứng nhanh với mọi tình huống. Điều này tạo ra lợi thế quyết định trên chiến trường, khả năng dự báo và phản ứng trước bước đi của đối phương. Khi mặt trời dần lên cao, bầu trời phía nam không còn hoàn toàn rực lửa như buổi sáng, nhưng vẫn còn sương khói của các đợt không kích. Lực lượng ta chiếm lại vùng trời chính yếu, bảo vệ các tuyến hàng hải quan trọng. Cảm giác chiếm lại bầu trời đem lại hy vọng, nhưng đó là hy vọng có tính toán. Những người từng trải qua những giờ phút căng thẳng giờ đây nhìn nhau với ánh mắt kiên quyết hơn. Họ biết rằng trận chiến này vẫn còn ngày mai, nhưng ít nhất ở thời điểm này, họ đã tạo ra bước ngoặt quan trọng. Ánh nắng buổi trưa chiếu xuống mặt biển loang lổ, những vệt khói xám đang dần tan. Những đợt sóng nhẹ vỗ đều, phản chiếu ánh sáng lấp lánh như chưa từng có chiến tranh. Nhưng ở giữa khung cảnh đó, những chiếc tàu cứu hộ của cả hai bên đang âm thầm di chuyển,
không còn mang cờ chiến đấu, chỉ treo lá cờ trắng báo hiệu nhiệm vụ nhân đạo. Trên bum, thủy thủ mệt mỏi, khuôn mặt sạm đi vì nắng và khói. Họ không còn mang vũ khí, chỉ cầm ống nhòm, băng cứu thương và tấm phao cứu sinh. Mỗi khi phát hiện vật thể nổi, họ cho tàu giảm tốc, thả xuồng con và tìm kiếm. Có người còn sống, có người đã kiệt sức sau nhiều giờ trôi dạt. Những bàn tay nắm lấy nhau giữa mặt nước, lặng lẽ mà xúc động. Trong khoảnh khắc đó, không còn ai nghĩ đến ranh giới hay quốc tịch, chỉ còn lại bản năng cứu người. Từ trên không, một trực thăng cứu hộ hạ dần độ cao. Tiếng cánh quạt hỏa với tiếng sóng tạo thành âm thanh trầm đều, không còn gấp gáp như trước. Dây cáp thả xuống, kéo từng người lên. Phi công báo về trung tâm rằng họ đã tiếp cận được vùng giao cắt của hai hạm đội, nơi trước đó từng là tâm điểm chiến sự. Cả hai bên cùng triển khai đội cứu nạn, giữ liên lạc qua kênh đặc biệt do Liên Hợp Quốc thiết lập tạm thời. Mọi trao đổi đều ngắn gọn, chỉ xoay quanh việc cứu người và thu hồi mảnh vỡ để tránh gây ô nhiễm môi trường biển. Ở trung tâm chỉ huy, các tướng lĩnh hai nước bắt đầu liên lạc gián tiếp qua đường ngoại giao. Những lời nói ban đầu khô khan, nhưng sau vài phút, giọng điệu hạ xuống, nhường chỗ cho sự mệt mỏi và chia sẻ. Ai cũng hiểu rằng cuộc chiến này, dù có bên nào tạm giữ ưu thế, thì tổn thất vẫn là quá lớn. Phía Việt Nam thông báo đang hỗ trợ kéo một số thủy thủ Thái gặp nạn. Phía Thái đáp lại bằng việc chuyển tín hiệu xác nhận để tiếp nhận người. Một chuỗi hành động nhỏ nhưng đủ làm không khí lắng dịu đi phần nào. Khung cảnh mặt biển giờ khác hẳn. Những cột khói đen không còn bốc thẳng lên trời, thay vào đó là những dải hơi nước mờ nhẹ, lan theo gió. Xa xa, mặt biển ánh lên một màu xanh nhạt. Tàu cứu hộ qua lại, vẽ nên những đường cong trắng bạc giữa đại dương. Mỗi lần họ đưa được một người lên, thủy thủ lại gật đầu nhẹ, như một cách nói không lời rằng ít nhất hôm nay họ vẫn còn làm điều đúng đắn. Bầu không khí trên sóng dần trở nên yên ả, nhưng trong lòng mọi người đều nặng trĩu. Họ biết rằng không ai thật sự thắng trong cuộc chiến này. Những gì còn lại là mất mát, là những con tàu bị bỏ lại, những vùng biển cần được dọn sạch, và những con người sẽ mang ký ức này đến hết đời. Giữa ánh nắng chói chang của buổi trưa, mặt biển lặng hơn bao giờ hết. Tiếng còi cứu hộ vang lên một lần cuối, dài và trầm, như khép lại chương khốc liệt nhất của trận chiến. Trong khoảnh khắc ấy, tất cả đều cùng hiểu, chiến tranh có thể chấm dứt bằng lệnh ngừng bắn, nhưng những vết thương của nó sẽ còn ở lại rất lâu. Chiều hôm đó, báo cáo cuối cùng được gửi về trung tâm chỉ huy. Việt Nam giữ vững toàn bộ vùng trời và khu vực biển phía Nam, không còn dấu hiệu xâm nhập. Các phi đội trở về căn cứ, nhiều chiếc hư hỏng nặng, có chiếc chỉ còn một động cơ hoạt động. Hải quân thống kê thiệt hại, một tàu hộ vệ bị thương, nhiều thủy thủ bị thương nhẹ, nhưng tuyến phòng thủ ven biển vẫn an toàn. Đó là một chiến thắng chiến thuật rõ ràng, nhưng không ai trong số những người có mặt hôm ấy cảm thấy hân hoan. Bầu trời Cà Mau trở lại yên lặng, chỉ còn những vệt khói mờ kéo dài giữa tầng mây. Tín hiệu radar đã được khôi phục, hệ thống liên lạc hoạt động ổn định trở lại. Nhưng trong mỗi phòng chỉ huy, ai cũng nhận ra giá của vài giờ chiến tranh là quá đắt. Những số thống kê lạnh lùng không thể hiện hết sự mệt mỏi và tổn thất tinh thần mà cả hai phía phải chịu. Trong bản tin phát đi vào buổi tối, giới quan sát quốc tế gọi đây là một cuộc đụng độ do hiểu lầm chiến thuật. Từ những tín hiệu radar sai lệch, những lệnh tự vệ gấp gáp, cả hai bên đã vô tình đẩy nhau vào vòng xoáy bạo lực. Chỉ vài phút thiếu kiên nhẫn, vài quyết định nóng vội, hậu quả để lại kéo dài hàng năm. Nhiều chuyên gia quốc phòng phân tích, nếu quy trình xác minh thông tin sớm hơn vài phút, có thể mọi chuyện đã khác. Việt Nam giữ được vùng trời, nhưng cái giá phải trả là thiệt hại lớn về phương tiện và nhân lực. Thái Lan cũng không tránh khỏi tổn thất. Những hình ảnh tàu cháy, khói đen phủ kín mặt biển khiến cả khu vực phải nhìn lại cách vận hành cơ chế phòng thủ khu vực. Các nước ASEAN sau đó tổ chức cuộc họp khẩn để tìm ra biện pháp ngăn chặn kịch bản tương tự. Bài học rút ra không chỉ là sự thận trọng, mà còn là tầm quan trọng của hợp tác và kiểm soát công nghệ tự động trong quân sự hiện đại. Bên trong các căn cứ, những người lính trẻ ngồi IM, nhìn lên màn hình còn vệt sáng. Họ biết rằng cuộc chiến này không có kẻ thù thực sự, chỉ có những sai sót và sự nghi kỵ khiến mọi thứ vượt khỏi tầm kiểm soát. Một sĩ quan kỳ cựu nói nhỏ rằng, trong chiến tranh, người ta luôn nghĩ đến thắng lợi, nhưng sau mỗi tiếng nổ, chỉ còn lại sự trống rỗng. Trên biển, mặt nước đã sẫm màu hơn, phản chiếu ánh nắng yếu ớt của buổi hoàng hôn. Một lá cờ nhỏ vẫn bay trên mũi tàu hộ vệ, không kiêu hãnh, chỉ lặng lẽ lay động trong gió. Đó là hình ảnh cuối cùng khép lại ngày dài của bão đạn. Một biểu tượng cho lòng kiên định, nhưng cũng là lời nhắc rằng hòa bình luôn mong manh hơn ta tưởng. Chiến dịch mũi Cà Mau đã kết thúc, không có khúc khải hoàn, chỉ có âm thanh của sóng biển đều đặn. Ở nơi từng là chiến trường, ánh sáng mờ của hoàng hôn phản chiếu lên mặt nước, như muốn nói một điều giản dị. Chiến tranh có thể mang lại chiến thắng, nhưng chưa bao giờ mang lại yên bình. Chiến dịch mũi Cà Mau khép lại, nhưng dư âm của nó thì vẫn còn đọng lại rất lâu. Sau tiếng súng cuối cùng, chỉ còn lại biển và gió. Những con người vừa đi qua ranh giới giữa sống và chết vẫn chưa kịp hiểu vì sao tất cả lại bắt đầu. Đây không chỉ là một trận đánh giả định,
mà còn là lời nhắc về sự mong manh của hòa bình, nơi chỉ một quyết định sai cũng đủ làm rung chuyển cả khu vực. Nếu bạn theo dõi đến đây, cảm ơn bạn đã cùng chúng tôi đi hết hành trình này, một hành trình của lòng dũng cảm, của những con người luôn đặt Tổ quốc lên trước mọi thứ. Bạn nghĩ sao? Nếu kịch bản này trở thành hiện thực, ai sẽ là người đủ bản lĩnh để ngăn cuộc chiến trước khi nó bắt đầu? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận nhé. Đừng quên bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những kịch bản quân sự hấp dẫn tiếp theo. Hẹn gặp lại bạn trong video mới nhất.